Lần đầu hẹn hò với người yêu qua mạng Kiều. Cô ta xin chào. Dạ đặt bàn chưa ạ? Đợi anh một lát nhé. Ôi ngon thế rồi. Alo em nghe nè anh. Alo em tới chưa? Dạ em tới rồi, anh vô trong đi anh. Rồi ok. Dạ. Trời ơi. Anh ơi anh ơi, em Lan nè anh. Ủa em là... Em Lan nè anh. Đây là ảnh của em ấy trên mạng. Và hôm nay được gặp em ấy ngoài đời. Dạ em Nguyễn Thị Lan, nickname Lan Ca nè anh. Anh chị muốn dùng gì ạ? Em muốn ăn gì? Dạ anh cứ gọi theo ý anh đi. Vậy lấy cho anh 2 phần này nhá. À, bớt cho chị nửa phần nha cưng. Tại vì anh cũng ít á. Cô ta. Sao em không ăn đi mà em mút cái gì đấy? Dạ thôi, tại em có chế độ ăn riêng á, cho nên là em ăn như vậy là đủ rồi. À, mà cho anh hỏi câu tế nhị được không? Anh cứ hỏi tự nhiên đi. Chắc tính gạ mình đi mà. Sao anh thấy em chả giống trên mạng tí nào? Là anh hỏi cái đó hả? Trời ơi, tưởng gì? Cái đó em ghép mà. Ghép. Đúng rồi anh, chỉ cần vô Hello Face. Đây là phần mềm ghép mặt. Ở đây có vô vàn ảnh và video đẹp. Anh chỉ cần chọn ảnh hoặc clip mình thích, rồi ghép cái mặt của mình vô, thế là xong. Ngoài ra sắp tới còn có chủ đề năm mới siêu xinh dành cho những ai muốn sống ảo mà không đi chụp hình được nữa nè. Vai, tưởng có được em xinh tươi dai. Anh chị, bên công tác chúng em đang có chương trình ghép đôi. Nếu anh chị đồng ý thì bữa ăn tối nay sẽ được miễn phí đấy ạ. Ê đã quá vậy, chị đồng ý nha. Còn anh này sao? Đồng ý. Tính tiền cho anh em. Dạ? Anh bảo là tính tiền cho anh lẹ đi, thằng này mà chọc tiêu ấy nhở. Anh cu. Mấy chiến thần ngoại giao thi cuối kỳ Kiều. Ê Đan, học bài chưa? Tí vô nhớ chỉ bài tao với nhá. Học rồi. Ủa mày chơi phòng nào vậy? Tao á, phòng 202. Tao thi 201. Bye. Thương, mày thi phòng 201. anh Long. Lát tao về gặp nhá. Trời ơi, ba đứa mình học được bao nhiêu chung một phòng. Còn Linh học dốt như quỷ vậy đó. Có thi có mình nó à. Không có ổn không ta? Tôi sẽ vượt qua kỳ thi một cách suôn sẻ. Tôi sẽ đạt điểm cao tất cả các môn. Xin chào các bạn. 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 Ê, tí vừa chỉ với tôi với nhá. Ê, bà Linh hay chuyên toán đúng không? Chết rồi, đề khó vậy mình làm không đủ thời gian nữa. Con Linh nó mà làm đề này chắc nó... Tố này cô về có ba ngày phát lập cho bách gia trong họ trục ra. Tố lại cô chiều quang sáng tỏ lưng trời, một bầu xuân sắc tốt tươi rườm rà, trên ngàn xanh lắm quả nhiều hoa. Chết một đi. Cô lại cô đi quá cô. Mấy giáo viên hay đi học sinh Kiều. Rồi lớp trưởng phát bài cho mấy bạn đi. Tao 10. Vãi bịa. Ủa sao tao có 8.5 vậy? Cô, câu này em thiếu, cô đừng vậy nha. Cô làm tròn cho em lên 10 đúng rồi. Đâu xem nào. Về đi. Rồi, Thắm là cô chấm sai nhá. Để cô sửa lên 10 nhá. Em cảm ơn cô. Ủa cô ơi, câu này em làm đúng mà sao cô gạch của em vậy ạ? Đâu? Tôi đâu dạy em cách này. Em học ai đấy? Em học thầy Tâm. Học thầy Tâm thì qua lớp thầy Tâm nhá. Trên lớp tôi không dạy cách này. Mà muốn có điểm thì cầm qua thầy Tâm chấm điểm cho nhá. Không que gì trời. Rồi câu này ai làm được nào? Không ai giơ tay à? Thế tôi mời cô Linh lên làm đi. Ủa cô ơi, câu này câu nâng cao sao em làm được? Đi học mà không làm được là sao? Không điểm ngồi xuống. Thế cô hỏi lớp mình xem ai làm được không? Chị chả treo với ai đấy hả? Lớp trưởng đâu? Lấy cái sổ đầu bài ra đây. Chết mày chưa? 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 Thế anh làm được không? Cô ơi, câu này bữa cô đang dạy xong rồi chống đánh hết tiết thì em chưa hiểu bài. Bây giờ một tiết chỉ có 45 phút, làm sao tôi truyền hết tất cả các kiến thức trong mấy anh chị được? Đúng không? Thế tôi mở cái lớp học thêm ra làm cái gì? Mấy anh chị không đăng ký học đi. Tôi lên lớp than thở gì nữa? Có làm được không? Dạ không. Không điểm về chỗ. Rồi hết giờ. Bây giờ bạn nào muốn học thêm ấy thì đăng ký cho lớp trưởng, rồi lớp trưởng lấy danh sách gửi lại cho cô nhé. Rồi, tan lớp. Ê, mày học thêm bài được không? Cũng được. Cơ bản là đỡ bị đì với lại biết trước đề thôi mày ơi.
Nói gì đấy Hiếu? Em đang kêu bạn học thêm cô thôi mà. Mà tháng này chị đóng tiền học thêm nhá, lo đóng đi. Tháng sau mà không đóng nữa là tôi đi lại đấy. Ôi trời ơi. Mấy giáo viên khó canh thi lớp tôi Kiều. Ôi giời ơi, sắp vào phòng thi rồi, mình sợ năm nay đúc cơ mọi người ơi. Mày học bài chưa vậy Linh? Ui giờ học làm gì mày ơi, tí nhớ vô chỉ tao nhé. Qua đây cho tao. Trời ơi, cậu chờ cho ai canh dễ dễ, trời ơi. Đừng trúng mà phùng là được, không là kỳ này tạch mẹ luôn. À, dạ em cảm ơn ạ. Các anh bài số 2, ok để xuống. Chừng nào tôi kêu mở thì tất cả đồng loạt cùng mở. Tôi phát hiện ai một lần nữa mở đến trước tôi đánh dấu bài đấy. Giờ sao để khó thế? Anh kìa, cúi mặt xuống mà làm bài chứ nhìn mặt tôi làm cái gì à? Mặt tôi có chữ cho anh làm à? Chị bàn số 3, mang anh tờ tài liệu đến đây. Có đâu cô. Nhanh lên, tô mà xuống là chị hơi mệt đấy. Mấy anh chị làm gì ở dưới tôi biết hết đấy. Tôi cảnh cáo một lần cuối nhé. Bất kỳ ai trong phòng thi này tôi bắt gặp một lần nữa đấy, lập tức ra khỏi phòng thi. Ê Lan, câu số 2 làm sao mày? Tao đọc nha. Chị bàn số 3 với anh bàn số 2 trao đổi một lần nữa tôi thu bài đấy nhá. Bài này canh gắt vãi. Cô ơi, còn mấy phút nữa hết giờ cô. Chừng nào có tiếng trống thì tự giác biết là còn 5 phút nữa. Còn bây giờ tập trung làm bài đi. Chị Linh ngồi thẳng lưng lên. Lan làm bài xong chưa? Dạ em xong rồi, từ từ mấy. Hả? Xong rồi thì nộp bài đây. Ui giời ơi. Nổi thầy ơi. Rồi hết giờ, tất cả nộp bài. Vãi mới làm được câu 1. Lùi đi. Tất cả dừng bút lại. Tôi ta còn viết ra tôi đánh cho bài đấy. Này anh kia. Thôi xong, xuân này là con không về rồi. Khi Rickit đi làm thêm. Ôi rồi. Ôi giời Linh ơi, làm cái gì mà giờ mới đến hả Linh? Ôi giời, hôm qua em bận đi cảnh ấy, cho nên là hôm nay em hơi nhức đầu một tí. Cái tình trạng như thế này là không được rồi. Từ bây giờ đi chế phạt 50k, bắt đầu từ hôm nay. Ôi, thật hả chị? Em được năn nỉ chị đã bảo rồi. Đây em gửi chị, một ngày 50k chị nhờ. Thì một năm 365 ngày nhân ra tính ra là hơn 18 triệu. Thì đây em gửi chị tầm 1.000 đô. Còn dư bao nhiêu chị cầm lấy chị xài nhá. Ăn cái này nhá. Cô ơi, cho con 2 phần bún chả cô ơi. Bán số 3 một phần bún chả đi. Đây tới đây. Ôi, ôi trời ơi, cái gì đây? Ôi em xin lỗi chị. Cô làm bẩn cái đầm tôi rồi. Yêu ơi, mùi nước mắm kinh quá. Dạ, thế cô biết cái đầm này bao nhiêu không? Cô làm cả tháng không mua nổi cái đầm này đâu. Giờ chị cầm lấy cái này giúp em nhé. Cái gì đấy? Dạ cái này là thẻ ăn sáng của em chị ạ. Em nhớ không nhầm ở trong đấy dư tầm khoảng 80 củ gì đấy. Thôi chị dáng chị cầm chị xài đó giúp em nhé. Cô ơi, hết trả rồi cô ạ. Thế gọi điện bà Tuyết chở qua đi. Xe máy bà Tuyết không chở được, tại 2 thùng to cô ạ. Ôi thôi chết rồi, làm thế nào bây giờ? Giờ làm gì có xe. Đây lấy tạm xe con đi. Đã nói là xe máy không có chở được mà cứ. Này khóa xe hơi mà. Đúng rồi, mày lấy mà qua chở về đi. Mà có bằng chưa đấy? Có rồi. Có rồi thì qua lấy trở về đi. À mà này, lấy 100 đô mà đi đổ xăng này. Xe sắp hết xăng rồi đấy.